Ba lụa không ngon, ba lụa Ủa hai. chụp lại cái ảnh hồi nãy không? Có ai chụp lại ảnh hồi nãy không? Không. Trời, không ai chụp vậy. 1-0 cứ nhớ mình một nào không bắn trung tâm nào một trận chụp để coi cho vui á. Bắn rồi. Có cùng không? Có cùng bắn cho tí máu đây nè. Có. Lùi lại. Giữa đông, bích đông lắm á. Bỏ mới đi. Anh bỏ qua đây hả máu đây nè. Nó qua kìa. Lui dậy nhịp. Có chừng lui về nhịp. Bên trái Bên trái không có ai hết. 2 bay cao. Có chừng xe ủ bay cao. Cung ton cái hào. Không có đứa mất cánh kìa ai không? Không bỏ mẹ từ. Chưa biết nó bắn sao mà. Bèo mất cánh nha. Đúng rồi anh. Bay ông ta. Nè di chuyển ép ra từ từ nè. Từ từ meo. Sung yếu. Cà chua với beo bên này nha. Rồi. Bên này nè. Sung miếu nè. Sung mất cây tầm. Từ. Bê bay cao nha. Ôi một viên kìa. Rồi, tôi bị bắn rồi. Chết phá thủ nè. Còn bay không biết nha. Beo chết rồi. Cà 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 chua yếu. Với cà chua đây. Chết hai, tôi bắn hai, bắn đi nè. Giữa nè. Bu với tôi rồi, bu với hai với tôi rồi. Đây bên đây. Dưới đây còn tăng à, bắn thoải mái đi anh em. Giờ bu hai bên trái. Bên trái đó, Tuấn ơi, bắn Tuấn ơi. Hay yếu. Dọn qua anh em, dọn qua. Hai hết đi tầm nè. Hết tầm rồi. Hai chỉ chạy thôi. Super. Bắn đi. Yếu rồi đó. Hai lắp. Mà bư bắn đi anh, mà bư đừng bay nữa mà bư ơi. Rớt hai mèo. Để em mở khoảng trống cho bắn nè. Từ từ. Như cũ. Qua bên kia bỏ bắn cho Tuấn đi, Tuấn đứng bên kia. Tuấn. Đứng im. Cho anh máu đây đi anh em. Đây, đợi xíu Nguyên. Rồi đó Nguyên. Bị Tuấn nhìn nha. 3 thằng rồi đó, Kỳ Tuấn. Ngó bên trái nha. Trái có ai qua nói nha. Bắn tú. Beo đâu rồi. Beo rớt rồi. Dí bên này luôn nha. Bên đó con được nha. Bên đây 3 thằng rồi. Ồ mà anh tưởng vô đi em. Đâu đi con chị bắt đằng sau nè. Bắt tao nè. Hào lùi cái Nguyên ơi. Có vợ to nè, quay lại có vợ to nè. Bèo yếu. Hai nó tầm rồi. Chạy luôn super. Đấy béo kìa. Dạ má crit đau vậy. Đi hiểu 200 máu ăn 23k trước luôn ạ. Béo phải tầm. Béo yếu kìa, béo chấm máu kìa. Nè hồi nãy bắt beo cái đứng trên đầu beo mất cánh luôn rồi. Xui vậy. Nhỏ Thấy beo đứng có mình à. Nghe dụ qua cái để xong xung quanh mình toàn là địch thôi. Trời ơi. Hủ đi, đừng có ép qua. Nếu mà chơi không lợi thôi hủ đi. Cho bình máu đây nè anh Bự. Đúng rồi anh. Kìa, xuống mất cái tầm kìa. Bình mất cái tầm luôn.
Chí đang cắn đi tầm nha. Công vô từ từ nè, cho bình máu trong này nè. Chỉ lui nè. Sát thủ nó cao rồi, sát thủ nó cao, lui vô nhẹp. Lui vô hào. Đó bị công nói nha, để qua cua. Cho bình máu đây đi Hào. Đừng quan trọng. Chưa có máu. Chết súng nè. Một sát thủ cái điếu gì vậy? Sát thủ đâu? Bèo bay trong đó hết tránh nha. Mẹ bao nhiêu ca clip trước luôn. Bèo kìa. Mà mày sao báo không tin bèo vậy? Trời. Bèo bên cầu. Chưa có đâu. Lu ra. Bèo bay. Hỏi hai sau lưng rồi. Ủa hai bắn ba pháo hả? Rồi anh tự cứu bản thân anh đi anh ơi. Bèo hai tầm. Rồi để bèo sống. Để bèo bắn quá. Ai chết à, béo không tin bèo đi, sao sát thủ đi anh em. Bèo mid đó. Báo thông tin cho cô Trì rồi đó. Bèo hiện hình nha. Sober ở ngoài, tí nó bù vô Sober thì Sober chết đúng rồi. Em bắn chiến K8 mà nó còn nửa cây đó anh. Dâu như cho. Còn gần 2 ca máu ăn bao nhiêu ca số chí cái trước luôn mà tí hiểu luôn. Từ từ ấy là thấy tôi bay vô thì anh em vô luôn để chèn vô để tôi bắt sát thủ trước á. Chứ để tôi bay hoài không được. Ơi, cung vậy chết rồi. Ủa cùng như chừng mới đúng anh bắn. Bèo giữa à? Bèo đi. Một viên. Chỉ một viên luôn nè. Bưu cung. Bèo bay cao. Qua luôn nè. Vô đây luôn. Qua đây. Em có cái tầm nè. Chí qua kìa. Cứu. Anh em qua đi anh em. Đây. Chưa chết à. Bèo Ê mafia yếu. Ai Chết mafia. Bèo nhà đỏ. Bèo nhà đỏ hồi xin đỏ. Hai sát thủ nhà sinh đỏ luôn. Có đừng có xì ơi. Chị nha cô chị. Vô. Bèo hết tầm. tôi nè, hai nè. Bé tàng hình nha. Bèo bay cao. Xuống đường bay. Xuống hai cánh nha, Không mà bơ. Chỉ chết à. Bèo bay. Bèo bay cao hết. Bèo hết cánh rồi, bèo cánh là dưới bèo nữa. Rồi xuống luôn. Xuống luôn. Má bay ngu vậy ta. Để hào báo. Quay lại số lưng nào. Bèo hùng. Cứu. Mấy ba thùng nè. Tôi bờ sau lưng. Cứu ton kìa. Bờ bay nhanh. Xuống bay. Yếu rồi. Khi anh em quay lại anh em con bờ với ai vậy? Nhắm mập luôn kìa. Rồi. Súng miếu hết hai tầm. Hai cô xì ơi. Hai viên nữa. Chỗ nguyên nữa. Bên clo. Bay cao. Câu giờ rồi. Mà bơ bắn lên. Tỉa đại lên anh, dính thôi, không dính thôi. Leo đi, yếu điểm. Lấy điểm cho tiền nó bắn. Hết tầm rồi. Hết máu, yếu. Yếu. Rồi, rớt xuống. Rớt kìa. Lẹ đó. Hay. Cố lên, sao nhiều, nó hút dữ vậy. Hay anh em ơi. Wow. Sao đó. Cung. Cũng chia mẹ đi. 2 4. Em bắn lên bư.
Má kiểu này chết rồi. Tao Hào đứng đây Hào. Rồi Hào Quang mình báo cho Nguyên á. Có chưa? Beo kìa, beo bệnh kìa. Ở đâu? Binh mất cái tầm nè. Bên đây bên trái mình nè. Có cung Hào cung Hào. Beo bên nhà đỏ, beo bên nhà đỏ. Ơi cho tôi để. Vậy hai yếu nè. Lỗ to. Ok không sao. Có bờ mới hả? Chà. Bèo ba thôn. Về đây của chị. Về đây. Hết tầm. Bèo yếu không? Một viên nữa chết nè. Này, chết rồi. Ba người ở giữa. Chỉ nhà đỏ. Hai giữa đó là xong. Hay yếu rồi. Hai yếu. Hai hết item rồi. Đây. Hai. Cung cho toàn cái. Cung. Một người đó. Hai Bông. Vô đây nè. Chưa có máu nha Nguyên ơi. hai ton hai dưới. Có bà ton tú nhìn ton. Không giấy. Beo mất cánh. Bèo đầu. Chạy nhau. Mafia sau lưng kìa. Lộn má ton delay luôn rồi. Nguyên ơi, không heo kịp Nguyên ơi. Đang qua Nguyên ơi. Lại nhà bên em vậy. Cái thủ cao sao kìa? Hai. Beo chạy ra. Chết hai không? Ủa sao cô xì không giết sát thủ nè, bay đâu vậy? Giết cái thủ rồi, đang giết. Chết hai. Bèo chết à? Xuống miếu. Hay. Chí vào hồ miếu. Chí sắp chết rồi. Hay sát thủ rồi. Cover toàn là được. Chết bên này. Hay. Giữa. Bu qua bên nhà đỏ. Xin đỏ. Nhà đỏ. Chở super hả? Hai anh em ơi. Nó cứ delay hết ta. Anh em cung. Em trước. Hai trên cái lồng bê trên kia nha. Ở trên bụng bê. Ôi trời ơi. Mình máu đâu. Bông. Bio bay kìa. Mẫn cảm rồi. Cho mình máu cái anh bờ. Cái thủ nó cao nè. Hai mất cánh nha. Còn bên trái luôn nè. Đây đâu? Súng yếu rồi á. Máu anh em ơi.
2 chiếc rồi. Bên đây. Nhìn. ai Sorry anh em. báo Theo sau lưng mà bư. Ở trên bậc nè. à Sau lưng beo. anh em báo liền anh em. Hai sát thủ cầu á, Beo kìa. để bắn người xì Beo ra. đang ngắm quân beo kìa. nghe luật bay ton binh dưới Bay chai rồi, rồi bay rồi. Ba thùng Ba thùng beo không beo vòng lại rồi. cầm lại ba cầu, cầm lại cầu gần hùng Hay nhắm yếu. Bắn beo trước beo trên bậc xe bắn bậc xe. Đóng vô vậy đứng ngoài không vậy? Tôi đang trong này mà. Chạy vô chứ. hay giờ còn phá hủ với bio thôi. Hai yếu nha. Tốn hiện hình này kìa, chí dí. 202 23 Dí tôi rồi. Cú. Giết mà bư kìa, nó dí mà bư. Trời, chí dí mà bư luôn. trước với hai trước rồi hai Rồi tụi nó qua kìa, tốn Lụ vô. tốn luôn. Có gì sống Dán chi? người xì giết được bên là thì người lần hai không được thôi. Là mạng luôn á. Đừng có quăng mình map lại. Quăng theo em nè. Anh bên bơ. Theo em nè. Thằng phá thủ ông Sobel ông đi. Má thiệt nó bắn có một viên à, anh em cứ che tầm nhìn đi. Ở đâu vậy? Biết à? Sát thủ nó mít, beo trên bục, beo bay cao anh em. Beo bay cao nè. Ăn cà chua bay cao luôn. Xuống mít luôn. Má. Lụng luôn. kỹ lại anh em. Sao còn game cuối Má toàn đeo đều cập những pha giáp bắn đeo rít nữa rồi. Đeo dưới chân kìa, tốn. beo bật cái chỗ xét của vết đó, xét của vết. Trời ơi. Bóc cuộc tè của ai đó. Chạy vô luôn. Ra luôn ngoài kia luôn. Cho mày máu đi. Beo bay nha. Chết nè. Một. Beo Bên trên cao. báo. Chết cà chua rồi. Để sắp chết nè. Chỉ trên gào rồi. Cover to nè. Bắn con. Bên yếu rồi. Từ cô quay to nè. Hai đang dí tôi. Bên thiếu là bắn trong giữa, bắn giữa trước. Cậu bắn giữa trước. Kìa chí kìa. Bắn câu phụ Tuấn, Yếu hả chị? Chỉ ba thùng. Bắn cái tay trước. Chí này, còn một mình chí Ok à. Hai anh em ơi. Trời ơi.